Bạn đang sống ở một đất nước rộng lớn, nơi hàng triệu người sống bình yên, làm việc trên những cánh đồng lúa mì bạt ngàn hay trong những nhà máy ồn ào. Rồi một ngày, bóng tối chiến tranh ập đến và cuốn đi tất cả, nhà cửa, gia đình và cả những giấc mơ. Đó là câu chuyện của Liên Xô trong Thế chiến thứ hai, một chương sử vừa hào hùng vừa đau thương. Hồng quân Liên Xô đã chiến đấu kiên cường, nhưng cái giá họ phải trả là những mất mát không thể đong đếm. Bao nhiêu người đã ngã xuống, Liên Xô đã chịu những tổn thất gì? Nếu bạn từng nghe về Hồng quân của Liên Xô, bạn có bao giờ tự hỏi tại sao lại gọi là Hồng quân hay chưa? Hồng quân hay còn gọi là Quân đội đỏ được thành lập vào năm 1918, ngay sau khi những người Bolshevik, nhóm cách mạng do lãnh tụ Lenin dẫn đầu, giành được chính quyền trong cách mạng tháng 10 Nga. Nhưng tại sao lại gọi là Hồng quân? Màu đỏ từ lâu đã là biểu tượng của cách mạng, nó giống như ngọn lửa cháy bỏng, đại diện cho máu của những người lao động đã hy sinh để chiến đấu chống lại bất công. Trong cuộc chiến tại nước Nga từ năm 1918 đến năm 1922, kẻ thù của Hồng quân là Bạch quân. Cái tên Bạch tức trắng liên quan đến màu sắc của chế độ Sa Hoàng cũ, đại diện cho sự bảo thủ và quyền lực của giới quý tộc. Ngược lại, màu đỏ của Hồng quân là biểu tượng của sự thay đổi của những người lao động đứng lên. Đến Thế chiến thứ hai, Hồng quân đã trở thành biểu tượng của sức mạnh Liên Xô. Họ chiến đấu chống lại Đức Quốc xã trong những trận đánh khốc liệt như là Stalingrad, Kursk và Berlin. Cái tên Hồng quân vang lên khắp thế giới không chỉ là một đội quân mà là biểu tượng của lòng kiên cường. Dù phải trả giá bằng hàng triệu sinh mạng, Hồng quân đã góp phần lớn vào việc đánh bại Đức Quốc xã, mang lại hòa bình cho cả châu Âu. Sáng sớm ngày 22 tháng 6 năm 1941, bầu trời Liên Xô bỗng rung chuyển. Hơn 3 triệu lính Đức cùng hàng ngàn xe tăng và máy bay tràn qua biên giới trong chiến dịch Barbarossa, cuộc xâm lược lớn nhất trong lịch sử. Quân Đức tự tin rằng sẽ nghiền nát Liên Xô chỉ trong vài tháng, biến đất nước này trở thành một phần của Đức Quốc xã. Nhưng người Đức đã nhầm. Liên Xô dù bị bất ngờ và tổn thất nặng nề, nhưng Liên Xô không bao giờ chịu khuất phục. Hồng quân Liên Xô với hàng triệu binh sĩ bước vào cuộc chiến với tinh thần bất khuất. Những ngày đầu thật khắc nghiệt, quân Đức tiến như vũ bão, chiếm những thành phố lớn như là Minsk và Kiev. Hàng triệu lính Liên Xô bị bao vây, bị hy sinh hoặc bị bắt làm tù binh. Những người lính trẻ tuổi mới hôm qua còn là nông dân hay công nhân, giờ phải đối mặt với một cỗ máy chiến tranh tàn bạo. Trong những tháng đầu tiên, Liên Xô đã lập tức mất đi hàng triệu sinh mạng. Để hiểu được quy mô của nỗi đau, chúng ta phải đối diện với những con số. Hồng quân Liên Xô đã mất khoảng 8,7 triệu binh sĩ trong Thế chiến thứ hai, một con số lớn hơn dân số của nhiều quốc gia thời bấy giờ. Hãy thử hình dung 8,7 triệu người, mỗi người là một người con, một người anh, một người cha hay là một người bạn. Họ ngã xuống trên những cánh đồng tuyết, trong những thành phố đổ nát hay trong những trại tù khắc nghiệt. Trong số 8,7 triệu người ấy, khoảng 6,5 triệu người hy sinh trực tiếp trong tham gia chiến đấu hoặc mất tích. Những trận đánh khốc liệt như là Stalingrad, Kursk hay Leningrad đã trở thành những lò lửa thiêu rụi hàng triệu sinh mạng. Riêng tại Stalingrad, Hồng quân đã mất đi hơn 1,1 triệu người, con số đủ để lấp đầy cả một thành phố lớn. Những người lính này chiến đấu trong từng góc phố, từng căn nhà với niềm tin mãnh liệt rằng họ đang bảo vệ quê hương. Nhưng không chỉ có những người hy sinh trên chiến trường, khoảng 2,2 triệu tù binh Liên Xô đã thiệt mạng trong các trại giam của Đức. Quân Đức đã bắt tổng cộng 5,7 triệu lính Liên Xô, nhưng gần 40% trong số họ không bao giờ được trở về. Trong các trại tù, họ bị bỏ đói, bị hành hạ hoặc chết vì bệnh tật và kiệt sức. Những câu chuyện về những người lính cố gắng vượt ngục chỉ để chết trong giá rét là minh chứng cho sự tàn bạo của chiến tranh. Nếu tính cả những người bị thương hoặc mất tích, tổng số thương vong của Hồng quân lên đến 14,6 triệu người. Hãy cứ thử nghĩ, mỗi giây trong 4 năm chiến tranh lại có một người lính Liên Xô ngã xuống hoặc bị thương. So với các nước khác, tổn thất này là không thể so sánh. Quân Đức mất khoảng 5,3 triệu người trên toàn bộ các mặt trận. Mặt trận Xô Đức là nơi diễn ra phần lớn những trận đánh lớn và cũng là nơi máu chảy thành sông. Chiến tranh không chỉ cướp đi sinh mạng của những người lính, dân thường Liên Xô cũng chịu những mất mát còn khủng khiếp hơn. Tổng số người chết của Liên Xô, bao gồm cả lính và dân thường, ước tính từ 20 cho đến 27 triệu người, tương đương với khoảng 10 cho đến 14% dân số trước chiến tranh. Trong đó, khoảng từ 7 đến 10 triệu dân thường đã bị thiệt mạng, không phải vì họ cầm súng, mà vì họ là nạn nhân của một cỗ máy chiến tranh tàn nhẫn. Quân Đức trong các cuộc chiếm đóng thường thực hiện chính sách đốt cháy, tức là chúng phá hủy mọi thứ trên đường tiến quân. Nạn đói và bệnh tật cũng là những kẻ giết người thầm lặng. Cuộc bao vây Leningrad
kéo dài từ năm 1941 đến năm 1944 là một trong những thảm kịch lớn nhất. Hơn 800.000 dân thường chết vì đói rét và bệnh tật. Người dân Leningrad đã ăn cỏ, vỏ cây, thậm chí là keo dán để mà sống sót. Những câu chuyện về những bà mẹ nhường miếng bánh mì cuối cùng cho con chỉ để rồi gục ngã là những vết sẹo không bao giờ lành trong lịch sử. Hàng triệu người Liên Xô bị Đức bắt làm nô lệ lao động, làm việc trong các mỏ than hay nhà máy trong điều kiện khắc nghiệt. Nhiều người không bao giờ trở về. Những đứa trẻ mồ côi, những gia đình tan vỡ và những ngôi làng trống vắng là những gì chiến tranh đã để lại. Mỗi một con số, mỗi một người trong khoảng 20 cho đến 27 triệu người thiệt mạng là một câu chuyện, một giấc mơ đã bị dập tắt và một cuộc đời đã bị cắt ngắn. Chiến tranh không chỉ lấy đi con người mà còn phá hủy tất cả những gì Liên Xô đã xây dựng. Những vùng đất màu mỡ nhất từ Ukraine, Belarus và miền Tây nước Nga bị tàn phá nặng nề. Hàng chục ngàn ngôi làng bị xóa sổ, hàng ngàn thành phố và thị trấn bị san phẳng. Những trung tâm văn hóa như là Kiev hay Minsk trở thành đống đổ nát. Công nghiệp Liên Xô, vốn là niềm tự hào, bị giáng một đòn chí mạng. Khoảng 65% các nhà máy ở miền Tây bị phá hủy hoặc bị Đức chiếm. Những nhà máy thép, mỏ than, nhà máy điện ở Ukraine và Donbass, trái tim công nghiệp của cả nước, gần như biến mất. Để cứu vãn, Liên Xô đã thực hiện một kỳ tích, di rời hơn 1.500 nhà máy về phía đông của dãy Ural, nơi chúng được tái dựng để sản xuất xe tăng, súng và đạn dược. Nông nghiệp cũng không thoát khỏi thảm họa. Quân Đức đã cướp bóc mùa màng, gia súc và máy móc, khiến sản lượng nông nghiệp vào năm 1945 chỉ còn 60% so với trước chiến tranh. Nạn đói kéo dài sau chiến tranh tiếp tục cướp đi hàng triệu sinh mạng khi người dân không còn gì để ăn. Dù mất mát khủng khiếp, Liên Xô không bao giờ đầu hàng. Điều gì đã giúp họ đứng vững? Đó là tình yêu quê hương, là tinh thần đoàn kết của một dân tộc lớn. Từ những người lính trẻ xung phong ra trận cho đến những người mẹ, những người vợ làm việc ngày đêm trong nhà máy, tất cả đều chung một mục tiêu, đó là bảo vệ đất mẹ. Phụ nữ Liên Xô trở thành biểu tượng của lòng dũng cảm. Hơn 800.000 phụ nữ đã tham gia Hồng quân, làm y tá, làm xạ thủ hay thậm chí là phi công. Những phù thủy đêm của Trung đoàn Không quân 588 lái máy bay ném bom trong bóng tối khiến quân Đức kinh hoàng. Trẻ em cũng góp sức, đào hào, vận chuyển lương thực hay làm liên lạc viên. Ở hậu phương, những người nông dân và công nhân làm việc đến kiệt sức để cung cấp vũ khí và lương thực. Những bài hát như Katyusha vang lên khắp nơi, khơi dậy tinh thần chiến đấu. Những nhà thơ, những nhà văn đã viết những tác phẩm lay động lòng người, kêu gọi nhân dân đứng lên. Dù là một nhà lãnh đạo có phần gây tranh cãi, Stalin đã biết cách tập hợp dân chúng với những khẩu hiệu như không lùi bước hoặc tổ quốc hay là chết. Khi chiến tranh kết thúc vào ngày 9 tháng 5 năm 1945, Liên Xô đã chiến thắng, nhưng đất nước tan hoang, những ngôi làng không còn bóng người, những thành phố chỉ còn đống đổ nát và hàng triệu gia đình mất đi người thân. Nhưng từ đống tro tàn ấy, Liên Xô đã đứng dậy, họ tái thiết đất nước với tốc độ thần kỳ, trở thành siêu cường trong chiến tranh lạnh. Chiến thắng trước Đức Quốc xã không chỉ là một chiến công quân sự mà là minh chứng cho sức mạnh của một dân tộc đoàn kết. Những mất mát của Liên Xô, 8,7 triệu lính Hồng quân, 20 cho đến 27 triệu người dân là cái giá quá đắt trong hòa bình. Mỗi con số là một cuộc đời, là một giấc mơ, là một câu chuyện. Họ là những người lính đã ôm chặt đồng đội trong tuyết lạnh. Họ là những bà mẹ đã chờ con không trở về, là những đứa trẻ lớn lên trong chiến tranh. Họ hy sinh để thế giới hôm nay được tự do. Như vậy, Hồng quân Liên Xô mất khoảng 8,7 triệu người và cả đất nước mất từ 20 cho đến 27 triệu sinh mạng. Những con số ấy không chỉ là thống kê mà là lời nhắc về cái giá của chiến tranh. Họ là những người anh hùng, những người bình thường đã làm nên những điều phi thường. Câu chuyện của họ dạy chúng ta rằng hòa bình không bao giờ là miễn phí và chúng ta phải trân trọng những gì đang có ngày hôm nay.